chắc năm sau con mới về được mẹ ơi. Bình an là sau mỗi chuyến đi xa, tôi biết vẫn có những vòng tay chào đón tôi trở về. Mang, có những khi chỉ mong một lần được hít đầy lòng ngực. Bình an ở xung quanh, sao ta mãi kiếm tìm, khi nụ cười luôn có sẵn ở trong tim.